Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lúc đầu chỉ là một trận mưa bình thường. Không ai quan tâm, nhưng không ai ngờ. Cơn bão tuyết lạnh giá, mang theo gió mạnh quét qua thế giới. Nhiệt độ thấp đến âm 80 độ. Và tất cả chỉ là khởi đầu. Đến cuối tháng 3, nhiệt độ ngoài trời đã lên tới 33 độ. Đối với một thành phố miền Bắc, điều này không bình thường, nhưng những người bận rộn cũng không nhận ra sự kỳ lạ của thời tiết này. Ngày mai là cuối tuần rồi, các đồng nghiệp hẹn đi dã ngoại. Tất cả các loại thức ăn đã sẵn sàng, nó nằm trong phòng đựng thức ăn. Tôi có một số việc phải hoàn thành. Vì để ngày mai có thể hoàn toàn thư giãn, tôi quyết định ở lại làm thêm giờ. Khi chuẩn bị đi pha một tách cà phê, nhưng lại bị cảnh tượng bên ngoài cửa sổ làm kinh ngạc. Đã 8 giờ tối rồi. Trời không những không tối, ngược lại, một mảnh màu đỏ sẫm bao trùm thành phố, giống như vết máu cũ bị che khuất bởi sương mù. Kỳ lạ và u ám. Mở điện thoại ra, các đồng nghiệp đều đang trêu chọc là tiên hữu nào đang độ kiếp. Bên ngoài cửa sổ đã nổi gió rồi, cây cối bị thổi bay. Mặc tay áo ngắn hơi lạnh. Tôi vừa định xem dự báo thời tiết, bỗng nhiên một tiếng sấm vang lên. Tôi suýt nữa thì vứt điện thoại đi vì sợ hãi. Tôi đang đứng trên tầng 19, nhìn bầu trời xa như bị xé toạc. Trong lòng bỗng có cảm giác sợ hãi. Rất nhanh sau khi sấm sét lớn qua đi, mưa lớn, gió mạnh cuốn mưa điên cuồng đập vào kính. Tôi nhanh chóng đóng chặt cửa sổ công ty. Tôi mặc áo khoác, lại pha thêm một tách cà phê nóng uống từ từ. Trong lòng cuối cùng cũng ổn định hơn một chút. Nghĩ rằng cùng lắm thì tối nay sẽ ở lại công ty, chờ mưa tạnh rồi nói sau. Nhưng lúc đó tôi không biết, trong tháng tới, tôi không thể rời công ty. Và những đồng nghiệp đã nghỉ việc trước đó, có rất nhiều người không thể quay lại. Tôi bị đánh thức vì lạnh. Khi tỉnh dậy, tôi thấy mình đang nằm trên ghế sofa, đắp chăn điều hòa, tay chân lạnh cóng. Nhìn vào điện thoại, 4:30 sáng, nhiệt độ đã giảm xuống 12 độ. Mưa vẫn không ngừng rơi. Hơn nửa đêm tiếng mưa vẫn chưa dứt, làm cho thính giác của tôi gần như tê liệt. Chỉ có tia chớp thỉnh thoảng chia cắt bầu trời, sẽ hết đám mây đen này đến đám mây đen khác. Tôi ngồi một mình trên ghế sofa trong phòng khách, sợ hãi. Trận mưa này không biết khi nào có thể dừng lại. Trong công ty lớn có chút trống rỗng. Tôi đi đến cửa sổ và nhìn xuống. Trên đường không có xe. Mưa lớn này vừa khẩn cấp vừa dày đặc. Một tầng của tòa nhà văn phòng bị ngập nước. Nghĩ rằng trời sắp sáng rồi và tàu điện ngầm bắt đầu hoạt động lúc 5 giờ. Nhưng điện thoại di động thông báo vì mưa đổ xuống, tàu điện ngầm tạm thời ngừng hoạt động. Tôi tưởng đó chỉ là không khí lạnh, nhưng trận mưa lớn này khiến giao thông gần như tê liệt. Đơn vị ngừng hoạt động, trường học đóng cửa, chỉ có tôi bị mắc kẹt trong công ty. Thời tiết nhiệt độ thấp lúc này, cũng không biết nó sẽ kéo dài bao lâu. Tôi biết tôi không thể ngồi chờ chết. Ít nhất không thể bị chết cóng chết đói trong tình huống này. Tôi lập tức chạy đi tìm đồ tiếp tế, bởi vì kế hoạch dã ngoại, thức ăn chế biến sẵn đều ở trong công ty. Tôi tìm thấy nước uống và đồ ăn nhanh trong phòng đựng thức ăn. Cà phê còn có các loại mì gói và đồ ăn nhẹ. Tiếp theo, tôi lại lần lượt đến chỗ làm của đồng nghiệp để lục soát. Bao gồm cả văn phòng của ông chủ cũng bị tôi lục soát. Sau khi sắp xếp xong, tôi chuyển đồ vào phòng nghỉ. Lúc đó tôi cũng không ngờ, nhờ những thực phẩm này, tôi không chết trong ngày tận thế. 2 ngày sau, mưa lớn biến thành mưa đá. Cửa sổ tầng 19 bị đập vỡ. Sau trận mưa đá, nhiệt độ giảm xuống âm 10 độ. Mấy ngày trước nước mưa còn chưa kịp rút, đóng băng thành băng. Một trận bão tuyết ngày tận thế lặng lẽ đến. Mấy ngày rồi, chưa có thấy bầu trời trở lại bình thường nữa. Lúc trước là một mảnh tối tăm, bây giờ là màu trắng. Nhìn lâu rồi, cảm giác như mình sắp giống như bị hút vào đó. Trong thời tiết khắc nghiệt, vô số người già và trẻ em bị ốm phải nhập viện. Ngoài ra còn có nhiều thương vong do tai nạn khác nhau. Nghe nói bệnh viện đã quá tải, ngay cả hành lang cũng không nhét được nữa. Căn nhà tôi thuê cách công ty 3 trạm tàu, nhưng bây giờ tàu điện ngầm đã bị tê liệt. Với thời tiết khắc nghiệt như vậy, nhà cho thuê tầng 1 của tôi chắc là cửa đều bị băng tuyết phong tỏa rồi. Lúc này tôi cũng bắt đầu cảm thấy may mắn. May mà mình bị kẹt ở công ty.
Cũng coi như là một may mắn khi gặp rắc rối. Bây giờ nguồn điện vẫn hoạt động bình thường, điều hòa trong phòng nghỉ hoạt động bình thường. Khi tôi mặc áo cộc tay và ăn lẩu bên trong, trán còn sẽ ra một lớp mồ hôi mỏng. Nó cho tôi cảm giác an toàn tuyệt vời. Sau khi ăn uống xong, tôi ra khỏi phòng nghỉ, mặc áo lông vũ đứng trước cửa sổ, chịu đựng sự lạnh lẽo khắc nghiệt, nhìn nhân viên sửa chữa trên cột điện thoại cách đó không xa. Màu trắng trên bầu trời, chiếc áo khoác màu đỏ trên người hắn đặc biệt dễ thấy. Nhiệt độ ngoài trời đã lên đến âm 40 độ. Tôi chỉ dựa vào cửa sổ, cảm thấy gió bão như đao cắt lướt qua mặt tôi, toàn thân đông cứng và tê liệt. Bên ngoài còn có gió mạnh 8 đến 9 độ. Lúc này tôi cảm thấy bối rối. Nhưng khi tôi lo lắng nhìn ra ngoài, cái bóng trên thanh dây điện bị gió thổi xuống. Hắn hầu như không có cơ hội giữ được gì đó, rơi thẳng xuống đất. Tôi thốt lên, màu đỏ kia đã rơi vào đống băng tuyết rồi. Bất động. Thời tiết cực lạnh chắc đã khiến anh ta đông cứng rồi. Rơi từ một nơi cao như vậy, gần như không thể sống sót. Bão tuyết vẫn không dừng lại, nhanh chóng xóa sạch mọi dấu vết. Quay lại phòng nghỉ, phát hiện trong phòng tất cả các thiết bị điện đã ngừng hoạt động. Sau đó tôi mới nhận ra mất điện rồi. Tuyết có thể chỉ là khởi đầu. Tận thế đến rồi. Nhiệt độ giảm mạnh, không có xu hướng dừng lại. Khi hệ thống điện bị tê liệt hoàn toàn, chờ đợi tôi có thể chỉ có một con đường chết. Lúc đầu chỉ là một trận mưa bình thường, không ai quan tâm, nhưng không ai ngờ bão tuyết cực lạnh sau đó mang theo gió mạnh quét qua thế giới. Nhiệt độ thấp đến âm 80 độ, và tất cả chỉ là khởi đầu. Điện thoại của tôi do ảnh hưởng của nhiệt độ thấp cũng bị tự động tắt máy rồi. Bây giờ là lúc khủng hoảng. Thời gian không đợi tôi, công ty chúng tôi ở tầng 19 là một tòa nhà văn phòng. Mặc dù cách một ngày cuối tuần, cùng với những ngày cực lạnh, cả tòa nhà có thể không còn ai. Nhưng do nhiều yếu tố, tôi không phải là người duy nhất bị mắc kẹt trong công ty. Nếu hoàn toàn rơi vào tình trạng cực lạnh, có lẽ tôi cần dùng lửa nguyên thủy nhất để duy trì sự sống. Giờ chỉ còn một vấn đề. Có nên đến sảnh tầng 1 xem không? Thu thập thêm một số thứ. Nghiêm túc mà nói, tòa nhà văn phòng trống không lại mất điện. Một mình đi 19 tầng cầu thang. Tôi đúng là tự ngược đãi bản thân. Nhưng nếu không đi, ai biết ngày tận thế này sẽ kéo dài bao lâu. Sau đó tôi mặc chiếc áo lông vũ cuối cùng, lại lấy một con dao ma tiên để tự vệ, khóa cửa phòng khách lại. Sợ hãi xuống lầu. Hành lang vốn đã lạnh lẽo, bây giờ càng lạnh thấu xương. Cả người tôi gần như bị đóng băng. Vừa rẽ xuống góc tầng 16, một cơn gió lạnh dữ dội cuốn theo cặn bã băng tuyết, đập mạnh vào mặt tôi. Không biết khi nào thì cửa sổ bị đóng băng mà nứt ra. Lúc này đã bị gió thổi mở ra một vết nứt. Không thể biết đó là gió tuyết hay kính. Cứ như vậy xông tới đây, một cơn đau trên má. Cơ thể cứng đờ của tôi không kịp phản ứng, bị ngã xuống đất trước, sau đó ngã xuống cầu thang. Bởi vì cả người lạnh như băng, cho dù lăn xuống một lúc cũng không cảm thấy đau. Nhưng khi tôi ngã, đầu tôi đập vào đầu cầu thang. Nỗi đau sắc bén khiến mắt tôi đen ngòm, như muốn ngất xỉu. Lúc này tôi cảm thấy có chất lỏng chảy xuống từ trán. Là máu. Không được, nếu ngủ thiếp đi, chắc chắn sẽ bị chết cóng ở đây. Cửa sổ bị nứt, vẫn đang kéo theo đầy băng tuyết vào hành lang. Thời gian có tí như vậy, tôi đã bị một lớp tuyết đè lên người rồi. Tuyết kia không giống như lông tơ trong nhận thức, mà là thêm đá, lạnh và cứng. Vết thương trên trán nhanh chóng bị máu đóng băng. Tôi cố gắng đứng dậy, trên trán đau đến nỗi như cực hình. Nhiệt độ quá thấp, chỗ máu đó đã kéo theo da của tôi, dính với mặt đất. Chỉ cử động nhẹ thôi đã mang đến nỗi đau không thể tả nổi. Tôi quyết tâm giữ mặt đất bằng tay, đứng dậy nhanh nhất có thể. Đúng như mong đợi, da thịt dính máu trên mặt đất, thậm chí còn xé một lọn tóc. Toàn thân tê cóng, nước mắt trong mắt tôi nhanh chóng rơi xuống. Trước đây thấy cái gọi là mùa đông liếm cột điện bị dính lưỡi. Tôi trước đây luôn một trò đùa, không ngờ lần này tự mình trải nghiệm rồi. Nhưng may mắn là dường như không có vết thương nào nghiêm trọng hơn. Điều này cũng càng khiến tôi phải nghĩ cách tìm kiếm nguồn cung cấp. Tận dụng nhiệt độ hiện tại còn không thể giết chết tôi. Các tòa nhà văn phòng nhộn nhịp trước đây, bây giờ im ắng.
Tôi cảm thấy như mình đang ở trong một ngôi nhà lớn. Nỗi kinh hoàng mà ngày tận thế mang lại cho con người ngoài sự sống và cái chết. Còn có cô đơn, tôi không gặp ai khác. Cửa sảnh tầng 1 đã bị băng tuyết phong tỏa, vốn chẳng thể ra ngoài được. Nhiệt độ cực lạnh khiến người ta bị thương. Tôi không thể chịu nổi nữa rồi, nhưng tôi không dám dừng lại. Tôi sợ một khi dừng lại sẽ không thể di chuyển nữa. Bàn dài đặt hàng chuyển phát nhanh rất lộn xộn. Tôi tìm thấy rất nhiều đồ ăn nhẹ chưa được tháo dỡ, và cả một hộp nước khoáng. Thật không may, bây giờ tôi không đủ sức để chuyển lên lầu. Chỉ có thể từ bỏ. Các mặt hàng lớn nếu lấy đi sẽ rất khó khăn. Nhưng điều làm tôi phấn khích là tôi còn tìm được cả một hộp glucose ở quầy lễ tân. Tôi vốn muốn uống một chai trước để bổ sung sức mạnh, nhưng glucose đã bị đóng băng từ lâu rồi. Tôi tiện tay nhặt một cái túi trên mặt đất, đặt tất cả những gì tôi tìm thấy vào. Lên lầu tốn nhiều công sức hơn xuống lầu. Đến cuối cùng tôi không còn sức để đứng. Bộ não gần như mất khả năng suy nghĩ. Chỉ còn lại bản năng sinh tồn để tôi tiếp tục. Tôi đã dừng lại vài lần, đau ngực, trước mắt một mảnh mờ, cho đến khi cảm thấy gió lạnh tràn vào từ cửa sổ bị đóng băng ở tầng 16. Tôi chỉ tỉnh táo vài phút. Sắp đến rồi. Lúc đó tôi phát hiện tuyết đổ xuống hành lang, không nhiều như trong suy nghĩ. Trong lòng tôi rất vui. Tuyết sắp ngừng rồi sao? Ý tưởng này đã cho tôi rất nhiều can đảm. Ngay cả khi chân tôi bị đóng băng, tôi vẫn không dừng lại. Nhếch nhác và khó khăn bò đến cửa công ty. Ngay khi tôi định mở cửa, mắt cá chân bỗng nhiên bị cái gì đó bắt được. Có một nỗi sợ hãi không thể che giấu ở sau lưng. Tôi hét lên theo bản năng. Nhìn lại, không biết từ đâu xuất hiện một người đàn ông lạ mặt. Lúc này đang nhìn chằm chằm, nằm xuống đất và nắm lấy cổ chân tôi. Khuôn mặt đó rất coi, như một con ma chết còng trong địa ngục. Âm thanh phát ra cũng khàn khàn. Giao Hàng Gia, nếu không tôi sẽ giết cô. Hắn chỉ mặc áo cộc tay, da trần đầy vết thương và máu đông lạnh. Cho đến khi bạn nhìn thấy logo trên quần áo của anh ta, tôi mới nhận ra anh ta là chủ phòng tập thể dục trên lầu. Hắn không phải là người tốt, rất thích quấy rối nữ học viên. Tôi cũng bị hắn quấy rối, thậm chí còn đến đồn cảnh sát. Hắn cũng vì thế mà ôm hận, trực tiếp đến công ty tôi gây rắc rối, còn bịa chuyện về tôi. Không ngờ là quan gia ngõ hẹp. Gặp nhau vào lúc này, tôi hoảng sợ và sợ hãi. Nhưng tôi vừa leo lên tầng 19, mệt mỏi, không có sức lực để đuổi hắn đi. Ngoài ra, anh ta chắc chắn rằng tôi có nguồn cung cấp. Vào thời điểm quan trọng này của sự sống và cái chết, làm sao có thể dễ dàng buông tha cho tôi. Tôi bị anh ta kéo, ngã xuống đất, đau đến mức hít một hơi lạnh. Hắn muốn nhân cơ hội bò lên đi lại trong công ty chúng tôi. Cũng may cho dù hắn có mạnh mẽ đến đâu, dù sao mặc tay áo ngắn bị đông lạnh mấy ngày rồi, chắc cũng không có gì để ăn, cho nên sức chiến đấu cũng giảm đi rất nhiều. Tôi không chút do dự rút ra dao mà tiên, đâm thẳng vào ngực hắn. Khi hắn ta ăn đau, tôi nhanh chóng vào công ty khóa cửa lại. Chỉ gần như một chút nữa thôi, bị khóa ở bên ngoài sẽ là tôi. Tôi không có trái tim thương người như vậy. Ngay tận thế hiện tại, không ai có thể đảm bảo mình có thể sống được bao lâu. Đối mặt với lại bại hoại này, tôi không quan tâm chuyện gì xảy ra với anh ta. Cầu xin cô, làm ơn cho tôi chút gì ăn đi. Chuyện lần trước là lỗi của tôi. Tôi không muốn chết. Tôi lạnh quá, tôi chỉ nói với anh ta có vật tư ở tầng 1. Nhưng liệu anh ta có sống tiếp được không? Nó phụ thuộc vào mạng của anh ta, cửa kính dày của công ty, sử dụng kính chống đạn cấp ngân hàng. Hắn không thể phá vỡ được. Tôi không để ý đến những lời cầu xin và chửi bới phía sau. Trở lại phòng nghỉ. Không điện, không nước nóng. Tôi gần như không chịu nổi nữa rồi. Lúc đầu chỉ là một trận mưa tầm thường, không ai quan tâm. Nhưng không ai ngờ, bão tuyết cực lạnh, mang theo gió mạnh quét qua thế giới. Nhiệt độ thấp đến âm 80 độ. Và tất cả chỉ là khởi đầu. Đây là ngày thứ 7 tôi bị mắc kẹt ở công ty. Điều hòa không khí từ lâu đã trở thành đồ trang trí. Tín hiệu của điện thoại đứt quãng, lúc có lúc không. Nhiệt độ ngoài trời đã thấp tới âm 50 độ. Mặc dù các bức tường của phòng nghỉ được lắp đặt các vật liệu cách nhiệt, nhưng tất cả chất lỏng cũng đã bị đóng băng thành băng từ lâu rồi. Tôi lấy bật lửa, đốt một đống vật liệu giấy trong một cái chậu. Ánh lửa đã mất từ lâu, thổi lên với sự ấm áp. Những vật liệu này, tất cả đều là tâm huyết của tôi bao nhiêu lần tăng ca thức khuya. Bây giờ tôi chỉ nghĩ rằng chúng cháy quá nhanh.
Cây phát tài của ông chủ cũng bị tôi lấy đi đốt. Khói bay lên, khiến tôi cay mắt, chảy nước mắt. Tôi vội quay lại ghế sofa, dùng chăn để che mình thật chặt bên trong. Bão tuyết đã chuyển thành tuyết rơi dài, nhưng không có dấu hiệu dừng lại. Gió thổi mạnh hơn, nhiệt độ vẫn đang giảm. Theo dự đoán của chính phủ, nhiệt độ trong vòng 48 giờ tới sẽ giảm xuống dưới âm 60 độ. Hệ thống điện bị hư hỏng hoàn toàn. Hiện tại tình hình này muốn khôi phục điện và cứu hộ gần như là không có khả năng. Thảm họa này đến một cách bất ngờ. Mọi người không kịp chuẩn bị. Chỉ một tuần, đã có vô số người già, trẻ em không nhịn được đói lạnh, ra đi trong giấc ngủ. Nửa tháng sau ngày tận thế, tuyết ngừng rơi nhưng nhiệt độ vẫn giảm xuống âm 80 độ. Gió cũng dần tăng lên cấp 12. Trong nhóm làm việc cũng chỉ còn lại 8 người. Vẫn đang báo bình an cho nhau nhưng cũng chỉ là sống sót tạm bợ. Gió thổi vô cùng mạnh. Không khí không còn là tuyết bay. Nó còn kèm theo với tất cả các loại gỗ và quần áo. Cửa sổ kính trong phòng khách đã xuất hiện một vết nứt mỏng. Thức ăn của tôi đã tiêu thụ 2/3 rồi. Cuối cùng mạng lưới liên lạc hoàn toàn bị ngắt kết nối. Tôi hoàn toàn mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Khi tôi mở mắt lần nữa, đã là nửa đêm rồi. Trong nhà tối đen, tôi lặng lẽ mở hộp thức ăn còn lại của mình. Ước tính nhiều nhất còn có thể kéo dài hơn một tuần nữa. Tất nhiên, nếu tôi không chết cóng. Tôi không biết bên ngoài là bao nhiêu độ. Điện thoại không mở được nữa. May là thời tiết cực lạnh. Vết thương trên trán tôi không bị viêm. Tôi không thể quan tâm đến khói nữa. Đặt vật liệu giấy và bàn ghế gỗ có thể tìm thấy. Đặt tất cả lại với nhau và đốt cháy. Tôi thậm chí còn nghĩ nếu bị nhiễm độc carbon monoxide hoặc đơn giản là bị cháy, vậy thì tôi sẽ không còn bị tra tấn nữa. Không biết là do cảm giác cơ thể của tôi bị hỏng hay là nhiệt độ đã ổn định. Tôi luôn cảm thấy nhiệt độ hiện tại hình như đã kéo dài rất lâu rồi. Ít nhất lúc này tôi vẫn còn sống như một tuần trước. Tôi tưởng đó là dấu hiệu kết thúc thời tận thế. Nhưng thảm họa tiếp theo, xin nữa thì giết tôi. Hôm đó tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Phía xa xa, giống như có một tấm màn lốc xoáy lớn màu xám ép về phía này. Tôi cứ tưởng mình bị ảo giác. Nhưng chẳng mấy chốc, con lốc màu xám lại gần hơn. Tôi chợt hiểu ra. Bản năng sinh tồn khiến tôi gần như quên mất đôi chân đã đông lạnh từ lâu. Nhặt chăn và thức ăn rồi chạy ra khỏi phòng nghỉ. Vừa trốn ở góc trong cùng nhất của công ty, tôi nghe thấy tiếng kính vỡ. Sau đó, tiếng gió dữ dội cuốn theo vô số mảnh vỡ, tiếp tục va vào tường. Mà tôi cho dù trốn ở góc tương đối tránh gió, vẫn cảm thấy một lực hút mạnh muốn kéo tôi ra. Tôi liều mạng nắm lấy khung cửa phía sau. Gió cát trộn lẫn với kính vỡ liên tục lướt qua mặt. Khi tôi sắp hết sức lực, mọi chuyện cuối cùng cũng dừng lại. Tôi gục xuống đất, trên mặt đầy máu. Cửa sổ kính bị nứt trước đó vì bị đóng băng, lúc này đã mất rồi. Không khí lạnh lẽo tràn vào. Điều này làm cho phòng nghỉ, nơi mà tôi trốn, hoàn toàn mất đi tác dụng. Một nỗi buồn dâng lên trong lòng tôi. Nếu không, thôi vậy. Đừng gồng gánh nữa, dù sao cũng sớm muộn gì cũng sẽ chết. Trong lúc tôi vẫn còn đang ngờ nghệch, bên tai xa xa chuyển đến âm thanh. Nó đến từ đài phát thanh cách đó không xa. Tất cả đồng bào, xin mọi người cố gắng, hoạt động cứu hộ không bao giờ dừng lại. Ngay cả khi có khó khăn, chúng tôi cũng sẽ không từ bỏ bất cứ ai. Tôi nhìn lên chỉ thấy một bầu trời tối tăm. Gió lạnh thổi vào người. Tổ quốc sẽ không bỏ rơi chúng tôi, nhưng tôi dường như không thể đợi đến lúc đó nữa. Lúc này, những giai điệu quen thuộc phát ra từ radio. Đó là quốc ca, giai điệu này giống như một liều thuốc bổ. Máu trong cơ thể dường như chảy nhanh hơn. Khóe mắt cứ thế rơi nước mắt. Kể từ khi cha mẹ mất cách đây 5 năm, tôi trở nên lạnh lùng và thờ ơ. Tôi hiếm khi khóc, cũng rất ít khi động lòng. Lại qua một đêm nữa, mặc dù vẫn là lạnh đến cực điểm, nhưng tôi biết nhiệt độ đã bắt đầu tăng lên. Nhưng tôi không còn thức ăn nữa. Nhìn khắp nơi chỉ có nửa chai nước đá. Ngoài cửa sổ, trời vẫn còn mờ mịt, chỉ có tiếng gió thổi qua cửa sổ vỡ. Vẫn đang nhắc nhở tôi, tận thế chưa kết thúc. Tôi không biết bao lâu thì nhân viên cứu hộ đến. Tôi cũng không chắc họ có đi vào tòa nhà này không. Một tòa văn phòng trông vô hồn như này, tìm thấy tôi xác chết. Chẳng lẽ tôi, người đã sống sót qua cái lạnh cực độ, nhưng lại phải chết vì nguồn cung cấp cạn kiệt. Tôi không cam lòng.
cố gắng sức lực cuối cùng. Dùng dải vải màu đỏ buộc vào chân bàn. Cứ như vậy nhô ra cửa sổ vở. Tôi không còn sức lực nữa. Trong lúc hôn mê, tôi dường như nghe thấy tiếng nói của nhiều người. Mở mắt ra, một đám người mặc quân phục vây quanh tôi. Tôi biết tôi đã sống sót. Khi được đưa ra khỏi công ty, tôi thấy chủ phòng tập thể dục ở sảnh tầng 1. Nhưng đã chết rồi. Trong lòng tôi đau khổ, không muốn nhìn lại. Tất nhiên cũng không hối hận. Nếu lúc đó tôi thể hiện lòng thiện đó bị tấn công, tôi sợ bây giờ người chết trong băng tuyết chính là tôi. Mạng đã được khôi phục. Trong nhóm vẫn còn 36 người. Tuy nhiên, hơn một nửa số đồng nghiệp không bao giờ trả lời nữa. Sau khi tận thế kết thúc hoàn toàn, tôi đã đến thăm mộ của họ. Nếu không phải là thức ăn họ để lại, tôi đã là một trong số những người có ngôi mộ mới từ lâu rồi. Tôi đã sống sót, càng phải sống tốt. Cho chính mình, cho họ, cho Tổ quốc. Thảm họa tận thế này đã cướp đi sinh mạng của quá nhiều người. Nhưng trên mảnh đất Thần Châu này, chúng tôi luôn kiên trì, sống mãi.